Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Hiếu Đúng về Đức Phật tập 2. Dhamma là gì? Điều Đức Phật thực sự muốn truyền dạy. Trong tập trước, hành trình tìm hiểu về Đức Phật bắt đầu bằng một câu hỏi rất quan trọng. Vì sao muốn thực hành thiền đúng cách thì trước hết cần hiểu giáo lý? Thiền không chỉ là ngồi yên nhắm mắt, mà là quá trình chuyển hóa tâm dựa trên chánh kiến. Muốn thấy đúng, trước hết phải hiểu đúng. Vậy nền tảng mà Đức Phật đã truyền dạy là gì? Ý nghĩa thực sự của chữ Dhamma ra sao? Đó sẽ là nội dung của tập hôm nay. Có một câu hỏi tưởng chừng rất đơn giản, nhưng lại khiến không ít người băn khoăn. Đức Phật thực sự để lại điều gì cho nhân loại? Có người nghĩ đó là một tôn giáo. Có người cho rằng đó là những nghi lễ, những bài kinh hay những pho tượng được tôn kính trong chùa. Lại có người tin rằng điều quan trọng nhất là niềm tin vào Đức Phật. Nhưng nếu nhìn vào những lời dạy nguyên thủy của Ngài, sẽ thấy điều Đức Phật để lại không phải là một hệ thống tín ngưỡng, cũng không yêu cầu con người phải tin tưởng tuyệt đối vào một đảng quyền năng. Điều Ngài để lại chỉ gói gọn trong một từ rất quen thuộc, đó là Dhamma, hay còn được dịch là Pháp. Thoạt nghe, từ Pháp có vẻ đơn giản, nhưng ý nghĩa của nó rộng lớn hơn rất nhiều so với cách hiểu thông thường. Trong cuộc sống hàng ngày, khi nhắc đến pháp luật, người ta nghĩ đến những quy định do con người đặt ra. Chúng có thể thay đổi theo từng quốc gia, từng thời đại và từng hoàn cảnh xã hội. Còn Dhamma thì hoàn toàn khác. Dhamma không phải là điều do Đức Phật tạo ra. Ngài cũng không sáng lập ra chân lý. Những quy luật ấy đã tồn tại từ rất lâu trước khi Ngài xuất hiện, và vẫn sẽ tiếp tục tồn tại dù có hay không có một vị Phật ra đời. Vai trò của Đức Phật giống như một người đầu tiên tìm thấy con đường đã bị rừng rậm che khuất. Con đường ấy vốn đã có sẵn, nhưng qua thời gian không còn ai biết đến. Bằng trí tuệ của mình, Ngài tự khám phá ra nó, rồi chỉ lại cho mọi người cùng đi. Vì vậy, Đức Phật thường được gọi là bậc giác ngộ, chứ không phải người sáng tạo chân lý. Dhamma chính là chân lý ấy. Đó là quy luật vận hành của sự sống, là bản chất của mọi hiện tượng, là con đường đưa con người từ khổ đau đến giải thoát. Chính vì mang ý nghĩa rộng như vậy, nên từ Dhamma rất khó dịch trọn vẹn sang một ngôn ngữ khác. Tùy từng ngữ cảnh, nó có thể mang nghĩa là giáo pháp, chân lý, quy luật tự nhiên, lời dạy của Đức Phật hay con đường thực hành. Dù hiểu theo cách nào, tất cả đều hướng đến một điểm chung, đó là giúp con người thấy sự thật đúng như nó đang là. Điều đáng chú ý là Đức Phật chưa bao giờ yêu cầu bất kỳ ai phải tin vào lời mình, chỉ vì lòng tôn kính. Ngài luôn khuyến khích mọi người tự quan sát, tự trải nghiệm và tự kiểm chứng. Nếu một lời dạy chỉ được chấp nhận vì truyền thống, vì số đông tin theo hay vì người nói có uy tín, thì theo tinh thần của Phật Pháp, điều đó vẫn chưa đủ. Một người chỉ thực sự hiểu Dhamma khi chính họ nhìn thấy chân lý ấy trong cuộc sống của mình. Đó cũng là điểm làm cho Phật Pháp trở nên khác biệt. Niềm tin luôn có giá trị nhất định, nhưng niềm tin chỉ là điểm khởi đầu. Đích đến là trí tuệ. Đức Phật từng ví giáo pháp giống như một chiếc bè dùng để qua sông. Khi còn đứng ở bờ bên này, chiếc bè vô cùng cần thiết. Nhưng khi đã sang được bờ bên kia, không ai lại vác chiếc bè trên vai để tiếp tục hành trình. Qua hình ảnh ấy, Ngài muốn nhắc rằng ngay cả giáo pháp cũng chỉ là phương tiện đưa con người đến sự giải thoát. Điều quan trọng không phải là bám chặt vào hình thức hay câu chữ, mà là sử dụng chúng đúng mục đích. Vì thế, học Phật Pháp không phải để ghi nhớ thật nhiều thuật ngữ, cũng không phải để tranh luận xem ai hiểu kinh điển nhiều hơn. Nếu chỉ dừng ở kiến thức, người học có thể thuộc lòng hàng trăm bài kinh, nhưng tâm vẫn đầy phiền não. Chỉ khi lời dạy được áp dụng vào từng suy nghĩ, từng lời nói và từng hành động, Dhamma mới thật sự trở thành một phần của cuộc sống. Muốn gìn giữ Dhamma cũng không chỉ đơn giản là lưu giữ kinh sách. Trong suốt hơn 2.500 năm qua, kinh điển đã được chép lại bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau. Ban đầu là truyền khẩu, sau đó được ghi trên lá bối, rồi viết thành sách và ngày nay được sổ hóa trên khắp thế giới. Tuy nhiên, điều giúp Phật Pháp tồn tại lâu dài không nằm ở chất liệu của những trang kinh. Nếu chỉ còn kinh sách mà không còn người thực hành,
thì giáo pháp cũng dần trở thành những dòng chữ vô tri. Ngược lại, chỉ cần vẫn còn những người sống đúng với lời dạy của Đức Phật, thì Dhamma vẫn luôn hiện hữu, dù ở bất kỳ thời đại nào. Chính vì vậy, các bậc thầy thường nhấn mạnh rằng cách tốt nhất để bảo tồn Phật Pháp không phải chỉ là xây thêm chùa, in thêm kinh hay tổ chức nhiều nghi lễ. Điều quan trọng hơn cả là có những con người biết sống bằng chánh niệm, biết nuôi dưỡng lòng từ bi và không ngừng phát triển trí tuệ. Khi ấy, giáo pháp không còn nằm trên giá sách, mà hiện diện trong chính cách con người đối xử với nhau mỗi ngày. Để những lời dạy ấy được lưu truyền một cách trọn vẹn, sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, các vị thánh đệ tử đã cùng nhau kết tập toàn bộ giáo pháp thành 3 phần lớn, gọi là Tam Tạng. Đây không phải là 3 cuốn sách, mà là 3 nhóm kinh điển ghi lại đầy đủ những gì liên quan đến con đường tu tập. Phần thứ nhất là Luật Tạng, ghi lại những giới luật dành cho đời sống xuất gia, nhằm giúp tăng đoàn duy trì sự thanh tịnh và hòa hợp. Phần thứ hai là Kinh Tạng, tập hợp những bài thuyết giảng của Đức Phật dành cho nhiều đối tượng khác nhau. Có bài dành cho người mới học, có bài dành cho các vị tỳ kheo, cũng có những bài giảng cho vua chúa, thương nhân hay những người đang đối diện với đau khổ trong cuộc sống. Đây cũng là phần được nhiều người biết đến nhất, bởi chứa đựng gần như toàn bộ những lời dạy thực tiễn của Ngài. Phần cuối cùng là Vi Diệu Pháp, trình bày giáo lý ở mức độ sâu sắc hơn, phân tích tỉ mỉ tâm, vật chất và các quy luật vận hành của hiện tượng theo góc nhìn của trí tuệ giác ngộ. 3 phần này tuy khác nhau về cách trình bày, nhưng đều hướng về cùng một mục đích. Đó là giúp con người nhận ra nguyên nhân của khổ đau và chỉ ra con đường chấm dứt khổ đau. Đức Phật từng khẳng định rằng, cũng như nước biển chỉ có một vị là vị mặn, giáo pháp của Ngài cũng chỉ có một vị duy nhất, đó là vị giải thoát. Mỗi bài kinh, mọi lời dạy và mọi phương pháp thực hành cuối cùng đều quy về mục tiêu ấy. Không phải để con người trở thành học giả, không phải để tích lũy thêm kiến thức, càng không phải để tạo nên sự khác biệt giữa người này với người khác, mà để mọi người từng bước hiểu rõ chính mình, buông bớt tham lam, sân hận và si mê, từ đó sống bình an hơn, tự do hơn và sáng suốt hơn. Đó cũng chính là ý nghĩa sâu xa của Dhamma. Không chỉ là điều để học, không chỉ là điều để tin, mà là chân lý cần được sống, được trải nghiệm và được chung nghiệm bằng chính cuộc đời của mọi người. Và khi đã hiểu Dhamma là gì, câu hỏi tiếp theo sẽ tự nhiên xuất hiện. Người đã khám phá và chỉ bày chân lý ấy thực sự là ai? Điều gì khiến một con người được tôn xưng là Đức Phật? Đó cũng sẽ là nội dung của tập tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.